biển Đông, tiến về phía trước, ta đứng lên theo tiếng gọi quê hương. Người Việt ta yêu mến hòa bình, không sống trong hung ác. Thời hay nắm chặt tay, cất bước đi lên giữ lấy quê mình, tình yêu Việt Nam. Cháy trong tim. Người Việt ta yêu mến hòa bình, con sống trong hung ác bạo tàn. Người Việt ta biết hát yên toàn ra sóng lớn, thì đó là tình yêu.